fuck with us. We do not know, we just invoke the best of pros to flex on foes. Just hope you open up. Just hope you open up. Chào, mình là Thạch Trang. Bây giờ thì bọn mình đang ở trên tàu đi Amsterdam. Thì lần này mình chọn đi Amsterdam bởi vì là Amsterdam là một thành phố ở khá là gần Darmstadt. Nhưng mà mình lại chưa đi bao giờ cả. Nó chỉ có 4 tiếng thôi, cách nhau có 4 tiếng đi tàu thôi. Thế nên là lần này mình quyết định là phải đi. Bây giờ thì như mọi người thấy là trời đang nắng rất là đẹp. Thế nhưng mà sáng hôm nay lúc mà mình bắt đầu khởi hành chạy tàu, chạy các thứ ấy, thì trời rất là tăm tối và kiểu như kiểu sắp mưa đến nơi ấy. Nên mình không biết là lần này mình đi chơi mình có vẫn bị kiểu dính cái lời nguyền đi chơi ở đâu là mưa ở đấy không. Mưa rất to, bay cả người cả ô đi luôn ý. Sáng sớm trời đã mưa rất là to rồi. Bọn mình sẽ đi trong trời mưa thế này. Đây, mình vừa nghe tiếng sấm. Chắc là sắp mưa rồi. Update ngày cuối là biến chuyển trời lại mưa. Thế nhưng mà hiện tại thì mọi thứ đang rất là khả quan. Cuối cùng sau một tháng ôn thi căng thẳng thì mình đã có thể bỏ lại tất cả mọi thứ phía sau và tận hưởng một chuyến đi chơi, nghỉ ngơi các thứ. Thì mình hy vọng là thời tiết sẽ đẹp, hoặc ít nhất là không mưa, để mình có thể, đấy mình vừa nói xong rồi tắt nắng để mình có thể đi chơi thật là vui và chụp thật nhiều ảnh đẹp. Ok, lên đường thôi. Ladies and gentlemen, take so it's better for people they want to have a connecting train to change here to the intercity direction. Bên này đi ra ngoài này. Tới Amsterdam thì bọn mình lập tức kéo hành lý về để ở hotel cách đấy tầm 7 phút và sau đó thì chuẩn bị để đi chơi luôn. Mọi người, bọn mình đã đến hotel rồi đây. Bây giờ mình sẽ vào phòng và mình sẽ quay một cái room tour nhé. Ui, bé xíu à? Xíu xíu. Mỗi cái giường là con. Hello mọi người, mình sẽ đưa mọi người đi một vòng room tour. Xong rồi chúng mình sẽ đi ăn nhé. Một vòng rất là nhanh thôi, tại vì cái phòng này nó cực kỳ bé. Thì đây, ở ngoài này chúng mình sẽ có cái cửa như thế này. Đây là cửa ra vào của phòng này. Xong rồi đi vào một phát thì ngay bên cạnh sẽ là cái cửa nhà vệ sinh. Đây là một cái nhà vệ sinh rất là tiêu chuẩn thôi, không có gì nhiều. Chúng mình có một cái bồn cầu, một cái gương, và trong này là một cái bồn tắm đứng. Thế, xong rồi là đây, đóng lại. Đây là cửa ra vào nha. Đi thẳng vào trong thì chúng mình sẽ có một cái giường đôi như thế này. Cái giường này là cái thứ to nhất ở trong cái phòng này. Ở bên này thì bọn mình có một cái gương để kiểu get ready, trang điểm các thứ. Ở dưới này mình bày một đống những cái đồ kiểu make up rồi skincare các thứ của mình. Ở phía bên này thì chúng mình có một chị chuối và một cái cửa sổ nhỏ. Cái cửa sổ nhỏ này thì nhìn đi đâu nhỉ? Cái view của nó nào? Nó là view ra những cái nhà bên cạnh thôi mọi người ạ. Tại vì là mình đang ở trong trung tâm thành phố ấy, thế nên là mọi thứ nó đều rất là nhỏ bé và san sát nhau. Rất là bé luôn, thậm chí cái chỗ đi kiểu chỉ đi được một người phải tránh nhau ấy. Ở đây thì có một cái máy pha cà phê và một cái tivi rất là to ở đây như thế này. Ở bên này lại có một cái cửa sổ nữa. Phòng bé nhưng mà có nhiều cửa sổ nên là nó không bị quá là bí. Wow, ngoài này cũng rất là đẹp. Đây là nóc của những cái nhà xung quanh đây này, mọi người thấy nó rất là san sát nhau, nó như kiểu ở phố cổ ở Hà Nội á. Đó, đấy là toàn bộ cái phòng này rồi đấy, nó chỉ có như thế thôi, có mỗi một cái giường là nhân vật chính của cái phòng này. Thế thôi, ngoại ra thì nội thất cũng không có gì, tại vì bọn mình ở rất là trung tâm, bọn mình ở ngay trong lòng trung tâm luôn. Và mình có thể kiểu đi bộ 200m, 300m đi ra tất cả mọi nơi mà mình cần đến để thăm thú. Thế nên là mình thấy rất là tiện. Và mình đi du lịch mà mọi người, mình không ở trong cái phòng này suốt, thế nên là mình thấy không có vấn đề gì, mình chỉ cần về đây để ngủ thôi.
Đó, thì đấy là room tour của mình. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi ăn phở. Mặc dù là mình biết là đi du lịch ấy, mọi người nghĩ là sẽ phải ăn kiểu đồ Tây, đồ gì đặc biệt của Amsterdam hay gì đấy. Nhưng mà tại vì hôm nay là một ngày trời rất là lạnh, rất là mưa. Đấy, lời nguyền đã linh nghiệm rồi mọi người ạ. Xong rồi tối nay thì sẽ nghĩ xem là ăn cái gì đặc sắc sao. Thì nhá, đi thôi. Hello, và mình đã ra khỏi hotel rồi đây. Bây giờ mình sẽ đi ăn phở như mình nói vừa nãy. Cái quán phở mà chị Trời tìm ra thì nó chỉ cách cái hotel của mình có 200 mét thôi. Đấy, như mình nói là ở cái hotel này ấy, mặc dù nó hơi bé một xíu, thế nhưng mà đi lại rất là tiện luôn. Và rất là may trời đã tạnh mưa rồi. Và đường phố rất là xinh, mặc dù là không kiểu nắng vàng rực rỡ nhưng mà cũng cực kỳ đẹp. Nhà cửa ở đây cực kỳ đẹp. Điều làm mình ấn tượng nhất trong những phút đầu mình ở Amsterdam đấy là đường phố ở đây cực kỳ đông đúc và nhộn nhịp. Đông kiểu như là mình đi trên đường mình phải để ý để tránh mọi người ấy. Và đã lâu lắm rồi mình mới có cái cảm giác như thế. So I hit this track, better hit right back like show no mercy. I would like to have a coconut water. Heard this shit and I rose to the clap, clap, clap. Đến đầu tiên của mình ở một nhà hàng Việt Nam tên là Little Sài ở trong khu phố Tàu. You posting to keep like go to new pics you supposed to delete. See a vibe like this, make you go wild like a night on piss, writing on the wall like a high road. So you feel this movement, true north on the true folk and it's too raw. This is so I slow the shit. Of course it did. Dirk Skywalker getting young Anakin showed that the force exists. Walk. Is it here? Got a couple cracks. Hello mọi người, bọn mình đang ở phố đèn đỏ. Nhưng mà bạn mình nó đã đi đến đây rồi và nó bảo là nếu như mà mình quay phim chụp ảnh ở đây ấy, thì các cô ấy sẽ bước từ trong cái lồng kính ra và các cô ấy sẽ tát vào mặt mình. Nên là mình sẽ phải tắt máy quay từ đây. Không chắc có gì ở nhà mình sẽ kể cho mọi người nhé. I got money on my mind. Hey, look what you made a nigga do. We done gave niggas food. We done made niggas move. Từ phố đèn đỏ ra thì lúc đấy cũng là gần đêm rồi. Và một cái đặc điểm nữa mình rất thích ở Amsterdam đấy là hàng quán mở rất là muộn. Có những hàng mở đến 2 giờ sáng luôn. Mình đã vào cái chỗ khu phố Tàu gần đấy, bọn mình ăn vịt quay Bắc Kinh. Con rùa. Ok, let's go home. Hello mọi người, mình đã về từ con phố đèn đỏ rồi đây. Trời ơi, mình không biết kể chuyện từ đâu, nó có rất nhiều thứ ở đấy khiến cho mình nổi não. Mình đã từng đi phố đèn đỏ ở Hamburg rồi. Thế nhưng mà ở đây nó kiểu intensive hơn rất là nhiều. Tại vì mình có thể nhìn thấy người ta luôn ấy. Người ta kiểu, đấy cả một con phố nó đỏ rực luôn. Có rất nhiều những cái tòa nhà san sát nhau. Xong rồi những cái tòa nhà này nó đều có những cái ô cửa kính ấy mọi người. Xong rồi trong mỗi một cái ô cửa kính đấy sẽ là một cô đứng ở trong đấy. Và kiểu ăn mặc rất là sexy, như kiểu là búp bê Barbie ấy mọi người. Thế là các em bé xem đến đây thì có thể skip qua đến một cái phút nào đấy mình sẽ để ở trên màn hình nha. Tại vì cái này nó hơi 16+, 18+ một chút. Các cô ấy sẽ đứng ở trong đấy. Thế xong rồi đi đến con phố đấy thì mọi người phải cất hết điện thoại và máy ảnh, tất cả mọi thứ đi. Tại vì nếu như mọi người có cái hành động quay chụp ấy thì người ta sẽ đập cửa, người ta sẽ cảnh cáo. Các cô ấy đứng ở trong cái đấy, các cô sẽ đập cửa như này. Các cô ấy sẽ kiểu kéo rèm lại để che người đi ấy. Thế xong rồi nếu mà mọi người vẫn tiếp tục quay chụp thì có thể người ta sẽ bước ra khỏi đấy và người ta sẽ đánh mình. Thế nên là mọi người không nên quay chụp khi đi ở đấy. Mọi người chỉ nên đi và xem và chiêm ngưỡng. Thế thôi. Mình nghe kể là mọi người, những người nào có nhu cầu ấy thì sẽ có thể khảo giá ngay tại chỗ đấy luôn. Xong rồi nếu mà ok thì người ta sẽ kéo rèm lại ở trong đấy với nhau. Ngoài cái đó ra thì ở đấy còn rất nhiều những cái hình thức giải trí khác nhau nữa. Ví dụ như là các cái kiểu show, có rất nhiều kiểu show khác nhau với những cái mức độ intensive khác nhau. Mình với cả chú có xem một cái gọi là mini show chỉ tầm 2-3 phút thôi thì mình sẽ phải đổi tiền ra xu này, xong rồi mình nhét xu vào một cái gọi như là cái bốt điện thoại ấy mọi người. Nhưng mà tất cả những cái bốt đấy nó sẽ quay thành một cái vòng tròn như này và nó nhìn vào trong một cái phòng. Trong đấy sẽ có một người trình diễn. Đấy thì mình có thể xem trình diễn tầm 2 đến 3 phút gì đấy. Xong thì là nó sẽ tự đóng cái cửa chụp, cái nói chung là nó như kiểu cái tivi mọi người, nhưng mà nó là cái cửa sổ. Xong mình nhìn được vào trong đấy có một người trình diễn ở trong đấy. Thì chỉ tầm 2-3 phút thôi và cái người trong đấy sẽ không nhìn thấy mặt mình, bởi vì trong đấy nó sẽ là kính mờ.
và chỉ có mình nhìn thấy người ta được thôi. Nếu mà mọi người muốn xem tiếp hoặc là xem show của cô khác hay như nào đấy thì mọi người sẽ phải đợi và mua thêm xu các thứ kiểu thế. Cái show mà nó intensive hơn, thế là cái này thì mình không biết, nhưng mà vô tình mình được biết. Mình đang lơ ngơ đi trên phố ngắm cái nào ngắm cái kia tại vì có rất nhiều thứ mới lạ ở đấy. Thấy có một cái chỗ mà người ta trang hoàng các thứ nhìn rất là bắt mắt luôn. Mình đang đứng ở đấy thì cái bác bảo vệ bán vé gì đấy, bác ấy gọi mình vô, xong bác ấy bảo là thế có muốn mua vé vào xem show không, thì mình nghĩ là nó lại là cái show kiểu 2-3 phút như vậy đấy, hoặc là nó khác đi một chút xíu gì đấy. Thế là mình bảo là ok, xong bác ấy phát cho mình cái chỉ chuối mỗi người một cái kẹo hình đấy, cái hình đấy. Bác ấy bảo là một vé là 50 oi. Đấy, thì lúc đầu mình nghe nhầm, mình tưởng là 2 người là 50 oi. Thế là mình nghĩ là chắc là show này xịn hơn, mình mới đưa 50 oi ra. Xong bác ấy bảo là thế chỉ có một người vào xem thôi à? Thế xong rồi mình bảo là đây là một người 50 oi á, đây là show như nào vậy? Tại vì ở đấy người ta assume là tất cả mọi người đều biết ấy, nhưng mà mình thì không biết gì hết. Thế là bác ấy bảo là đây là real live show kiểu mình sẽ ở trong đấy 1 tiếng, xem một cái show 1 tiếng và mọi thứ nó kiểu diễn ra trước mắt mình luôn ấy. Đấy, thế nên là mình thấy nó intensive quá, mà tận 1 tiếng ở trong đấy. Thế nên là mình bảo là thôi thôi, thế thôi cháu không vào đâu. Xong rồi bác ấy đòi lại kẹo của mình bác không cho kẹo luôn. Là cái phố đấy nó có rất nhiều những cái loại show khác nhau. Còn lại thì nó là kiểu ví dụ bảo tàng này, museum hoặc là những cái show bé bé con như thế kia, và những cái cô đứng ở trong những cái lồng kính màu đỏ. Đấy, nói chung là cái phố đấy buổi tối nó lên đèn một phát là nó khác hẳn luôn. Mình ở ngay cái con phố mình ở ấy, nó ở cách cái phố đấy chỉ tầm 2 dãy, kiểu các cái con phố nó song song với nhau ấy. Thì mình ở rất gần cái phố đấy, mình ở ngay đằng trước cái phố ấy luôn. Thế nhưng mà ban ngày mình đi qua mình không hề nhận ra đấy là phố đèn đỏ. Thì đấy là trải nghiệm về phố đèn đỏ của mình. Rồi mình sẽ tắm rửa xong rồi đi ngủ đây. Còn phải chuẩn bị cho một ngày mai là ngày chính ở đây, một ngày rất là dài nữa. Ok, chúc ngủ ngon, hẹn gặp lại vào ngày mai nhé. Hello, good morning mọi người. Ngày 2 ở Amsterdam. Hôm nay thì chúng mình sẽ có rất nhiều thứ thú vị để làm. Và đầu tiên thì mọi người biết rồi, theo truyền thống chúng mình sẽ đi chợ đồ cũ đi những cái cửa hàng bán đồ vintage các thứ để khám phá xem ở thành phố này đồ vintage có đẹp không. Vì đấy là đam mê của mình. Tiếp theo thì cái ngón tay hôm nay nhìn hơi ngắn nhỉ, tại mình vừa mới cắt móng tay đi, là một bộ móng mới. Tiếp theo sẽ là một cái hoạt động rất là thú vị, rất là hay mà kiểu không phải là mình ngày nào mình cũng làm ấy. Đấy, mọi người có thể đoán ở dưới. Ngay thời điểm này mọi người có thể comment ở dưới đoán xem nó là cái gì. Nhưng mà trước tiên thì mình sẽ phải đi ăn sáng, uống cà phê một chút đã. Bây giờ đã là 10 giờ sáng rồi, thế nên là chúng mình sẽ phải nhanh lên để có thể hoàn thành được hết những công việc định làm trong ngày hôm nay. Ok, đi thôi. Mọi người ơi, thời tiết hôm nay dễ chịu cực kỳ luôn. Mặc dù là nó không kiểu nắng tưng bừng lên, thế nhưng mà trời rất là trong xanh. Và mình hy vọng là nó sẽ được như này cả ngày. Mình phải đi ra MediaMarkt, công việc đầu tiên trong ngày, để mua một cái stabilizer cho cái camera của mình. Kiểu cái Sony của mình ấy, nó quay rất là đẹp, thế nhưng mà nó không chống rung. Thế nên là kiểu có rất nhiều footage mình quay, xong mình vừa đi vừa quay nó sẽ bị rung lắc loạn lên. Mình cần một cái stabilizer. Thế nên là chúng sẽ đi mua cái đấy. Xong rồi trên đường đi, nếu mà gặp một cái quán cà phê nào nhìn đẹp đẹp thì chúng mình sẽ dừng lại ăn sáng một chút, tại vì mình cũng khá là đói. Bây giờ cũng là ăn kiểu brunch rồi ấy, gần trưa rồi. Mùi cần ở khắp mọi nơi mọi người ạ, ban ngày cũng như buổi tối. Và mình sẽ đi đến cái chỗ rất là nổi tiếng, khu phố rất là nổi tiếng về mua sắm, đấy là 9th Street. Có rất nhiều những cái cửa hàng kiểu đồ cũ rồi các thứ, và mình cũng không biết, mình chỉ xem review thế thôi. Để chúng mình sẽ xem là như thế nào nhé. Đây là quảng trường đi bộ một đoạn. Thấy phương tiện đi lại chủ yếu của người dân ở Amsterdam là xe đạp. Và ở đây thì xe đạp kiểu nhiều một cách kinh khủng khiếp luôn. Không có một cảnh nào mình quay đường phố mà không có xe đạp lướt qua camera của mình cả. Hello, bọn mình vừa mới đi từ trong cái cửa hàng này ra nhưng mà mình chưa mua được. Tại vì cái MediaMarkt ở đây người ta bán hàng kiểu gì, kiểu như là mình gọi một, không biết mọi người nghe được không, tại vì gió quá luôn nên nhìn tóc mình. Mình nhờ một anh nhân viên tư vấn cho mình
Thế xong anh ấy dẫn mình ra cái chỗ bán những cái stabilizer đấy. Anh ấy bảo mình là thật ra ấy thì ở đây bọn tao có ít mẫu lắm, với cả là tao cũng không biết gì đâu, nên là mày có thể đi ra một cửa hàng khác. Xong anh cho mình tên, xong mình bảo là cái đấy có ở xa đây không, tại vì tao chỉ là khách du lịch thôi, tao không có kiểu cả ngày để đi tìm cái đấy ấy. Thế xong anh ấy bảo là thế thì chỗ đấy hơi xa. Thế xong mình bảo là ok, thế thì tôi sẽ mua ở đây. Thế xong rồi anh ấy bảo là thế nhưng mà có một chỗ khác cũng ở gần đây. Anh ấy tìm mọi cách để mình đi mua ở chỗ khác thì mình không hiểu. Thế với cả là mình thấy giá nó cũng khá là đắt, rơi vào khoảng tầm từ 200 cho đến 400 đến 600 cũng có. Thế nên là mình nghĩ mình cần phải tìm hiểu kỹ càng hơn trước khi mà mình quyết định mua một cái gì đấy, tại vì nó khá đắt ấy. Thế nên là thôi, chưa mua vội, bao giờ về nhà mình sẽ tìm hiểu, xem review các thứ, sẽ mua sau. Bây giờ chúng mình sẽ đi ăn sáng nhưng mình đói quá rồi. Ít thôi. Siêu lạnh luôn. Nắng lên rồi mọi người ơi, đây là đứng dưới nắng, bút cái tai quá. One day I woke up with you on my bed. I couldn't even remember everything we said. I was wondering if I ever really liked you. Up against my body, but it's like I'm not beside you. Can't think of a reason that. Đây là pancake với bacon và trứng. Đây là pancake mặn. Còn bên này là pancake ngọt. Pancake của mình là fluffy pancake, cái mà mình muốn làm ở nhà ấy. Nhưng mà đây nó fluffy hơn rất là nhiều. Là nó dày đến 2 cm. Với cả strawberry và chocolate. Và đây là whipped cream. Let's eat. It's all for fun. But I know that baby will never. Trời ơi, trời lạnh lắm mọi người ạ. Trông như này thôi nhưng mà gió kiểu liên tục không ngừng nghỉ, mà gió mạnh, gió bay người á. Mình nghĩ là mình sẽ tìm một cái Uniqlo để vào mua quần áo giữ nhiệt để mặc vào trong. Quá lạnh. Bone got a couple cracks on it. Oh well, put the boy on the retina. People show and tell something spicy in my drink. Do my dance like Channing Tag with a way I stare. She make a boy act dumb. She know she hot, she know she pretty. She said for wet, the steam is all dizzy. I feel petty, I feel gross, I feel messy. Oh my god, oh no no. Mình đang trên đường đi shopping thì mình đi qua một cái quảng trường mà đầy chim bồ câu luôn, kiểu ở đây nó như cái chuồng gà ở nhà ở quê vào mình ấy, nó đông đúc cực kỳ luôn, mọi người nhìn thấy không? Wow, mình bị bệnh sợ chim bồ câu ấy, tại vì là mình bị chim yểu vào đầu. Nhưng mà ở đây rất là hay, kiểu mấy con chim mà nó dạn người lắm luôn ấy, nó bậu vào lên người mình các thứ. Đâu ra một con bóng biển chị ơi, to đùng. Con kia kìa. Silence was found in the app. I got a right to feel cute, yeah. Of course we saying I glow, you got a right to be you, hey. Cameras I do the most now. I am phenomenal, and you are from a. Ở đây có rất là nhiều những cái đường song song nhau, rồi ngõ nhỏ, phố nhỏ mà đi tìm cũng hơi mệt. Hello, cuối cùng bọn mình cũng đã đến rồi đây. Đây là chỗ cửa hàng đầu cô mình sẽ vào, nó tên là BJ Ons ở trên cái phố này. Có là tên là gì mình cũng không biết, mình sẽ để tên địa chỉ đầy đủ ở đây nhé. Ok, vào thôi. Hơi rộng ha. Want smoke with us. They do not want smoke with us. We do not know, we just invoke the best approach to flex some foes. Just hope you dope enough. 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 Dope enough.
Thời tiết ở đây thật sự rất là khó lường mọi người ạ. Chỉ trong vài TikTok là mưa thì có thể trút xuống đầu ấy. Cửa hàng đĩa than. Nếu mọi người đi dạo quanh Amsterdam thì mọi người sẽ thấy là có rất nhiều hàng bán đĩa than. Thế nhưng mà mình cảm thấy khá là may mắn khi mình vào cái hàng này, bởi vì ở đây có rất nhiều những cái bộ sưu tập đĩa than nó chất lượng ấy, những cái bài hát nổi tiếng và rất là dễ nghe. Và cái bác chủ ở đây cũng rất là ngầu nữa, và kiểu bật rất nhiều bài hay. Thế nhưng mà lúc mình hỏi mua thì bác lại không bán. Bác ấy kiểu đúng là một nhà sưu tầm chân chính ấy. Sau khi mà mình mua một cái đĩa than ở đấy thì bác ấy sẽ kiểu ghi rất là tỉ mẩn là đã từng có những bài hát gì ở trong cửa hàng và những bài hát đấy được bán đi các thứ kiểu như nào. Có một điểm nữa cũng rất thú vị, đấy là trong cửa hàng này thì có luôn những cái máy đĩa than để cho nếu mà mình có thử muốn nghe cái đĩa than nào mình có thể lắp vào xong rồi nghe thử xong quyết định có mua hay không. Đến đây ngày thứ 2 rồi mình mới phát hiện ra là ở đây người ta không bắt buộc phải đeo khẩu trang khi vào cửa hàng mọi người ạ. Đây là một cảm giác rất là kỳ lạ sau 2 năm corona. Nhìn này, mình có thể tự nhiên đi. I want that sweet life, I want that fancy life, I don't want live a fast life. Oluwa ba mi ṣe o, kò jẹ́ kí n go ere o. Say na your hand e dey o, they make you bless my way, as I know we like so. Whoa, whoa, yeah, make I no carry last o. Baba, as I know we like so. I dey beg o, yeah, make I no carry last o. Hello mọi người, mình đã về đến hotel rồi đây. Thực ra hôm nay thì chỉ định đi mua sắm từ buổi sáng là đi một vài tiếng thôi, nhưng mà bây giờ cuối cùng là 4 giờ chiều rồi mới về đến đây. Thế nên là mình sẽ làm cái haul thật nhanh, xong rồi chúng mình sẽ đi ra ngoài đi ăn, vì mình chưa cho gì hết. Bây giờ là 4 giờ chiều rồi. Thì đầu tiên sẽ là cái này. Cái này là một cái để đeo bật lửa. Mình nhét cái bật lửa của mình vào đây. Thực ra cái hàng đấy họ có bán bật lửa nhưng mà nó sold out kiểu ngay lập tức ấy. Thế nên là bây giờ mình đến chỉ còn cái này thôi. Cái này thì là của một brand tên là Live Fast. Sau đó thì mình có đi đến một cái cửa hàng đĩa than rất là xịn. Xong rồi mình đã mua được rất là nhiều đĩa than ở đây. Bộ 3 đĩa than này. Đây là The Great Vocalist, với những cái người rất là nổi tiếng. Thì mình mua 3 đĩa than, chắc là mỗi đĩa của một người mình mới chỉ nghe thử một đĩa thôi để mình xem chất lượng như nào thôi ấy. Thì đó, mình đã mua cái này cho mình. Tiếp theo thì mình đã mua thêm cái này. Đây cũng là một đĩa nhạc jazz, và cũng cùng dòng với, nói chung là nghe nó vẫn cùng cái vibe với 3 cái đĩa này. Thế nhưng mà tại vì cái cover của nó trong cái màu rất là đẹp, thế nên là mình đã mua cái này. Tiếp theo thì mình mua một cái nữa để dành tặng cho sinh nhật của một chị bạn mình. Thì đây là cái đĩa mà mình mua của Doris. Doris rất là nổi tiếng bởi vì nó rất là hợp với cả cái loa của cái máy chạy đĩa than ấy, kiểu nghe nó hơi rè rè thì nó hợp với cái dòng nhạc này. Tiếp theo thì sẽ là quần áo. Đây là tất cả những gì mình đã mua được. Lần này thì mình không mua nhiều lắm tại vì mình không tìm thấy cái gì mà mình thích nhiều quá, và các cái hàng đồ cũ nó cũng không ở sát nhau để mình có thể qua nhiều hàng ấy. Thế nên là mình đã mua một hàng và mình mua được cái này. Thế là cái này là chị chuối tìm được và chị chuối mặc không hợp nên chị chuối đã vứt sang cho mình. Rất là may mắn. Thì đây, cái này hình rất là xinh luôn, trông như kiểu trong một chuyện cổ tích nào đấy ấy. Xong rồi có một con chó ở đây trông rất là xinh. Đi đi. Mình mua được một cái áo cardigans màu xanh như thế này. Và cái condition của nó cũng rất là mới nữa, gần như là mới hoàn toàn. Và màu rất là xinh.
Thế là hôm nay ngày mai mình đã có đồ mặc rồi. Tiếp theo thì chị Chuối cũng mua được một cái áo cardigan cũng rất là xinh luôn. Ở đấy thì người ta cho quần áo ở những cái túi tote như này này, không phải túi tote của cửa hàng, bởi vì là mình nghe nói ấy, là thật ra túi tote người ta thường nói là cái túi đấy bảo vệ môi trường ấy, nhưng mà tại vì sản xuất quá nhiều thế nên là cũng không phải là bảo vệ môi trường lắm. Thế nên là cái cửa hàng này họ nhét quần áo những cái túi tote mà cũ. Cardigan của chị cũng mới 100%, sờ kiểu chất thích cực kỳ luôn. Nó rất là dày dặn và nó rất là mịn mát tay ấy, quá đẹp luôn. Đấy, thì đấy là thành quả quần áo cũ của bọn mình. Mình còn mua được một cái này lưu niệm để để đính lên trên cái tủ lạnh của mình. Đấy là một bông hoa tulip của Hà Lan. Và mình đã vào một cửa hàng bán nến, nhưng mà mình không mua nến mà mình mua được cái này. Đây là một cái rất là fancy, không cần thiết lắm nhưng mà tại vì nó xinh ấy, thế nên là Chuối đã mua cho mình. Đây là cái để dập nến đấy mọi người. Đây là cái nến mọi người đang cháy xong rồi mọi người sẽ chụp cái này vô, thế là nó sẽ tắt đi. Đấy, thì mình có cái này để tắt nến trong nhà mình. Đó thì đấy là tất cả đồ mà bọn mình đã mua được. Thật ra cũng không có nhiều, thế nhưng mà cái thời gian mà mình kiểu đi từ hàng này qua hàng khác, xong rồi là quay phố phường rồi chọn lựa dung rồi các thứ rất là mất thời gian. Thế nên là bây giờ là 4 giờ chiều rồi, chúng mình sẽ phải đi ăn thôi. Hello mọi người, update. Trời, bây giờ ngoài đã chuẩn bị tối rồi và bọn mình vẫn đang ở nhà. Tại vì nãy giờ bọn mình đã ăn đồ thừa từ tối hôm qua cái ở cửa hàng Trung Quốc mang về. Xong rồi bọn mình ngồi chọn tattoo. Tại vì bọn mình sẽ đi xăm bây giờ. Bây giờ mình quyết định là bọn mình muốn có một hình xăm nào đấy ở Amsterdam. Nhưng lần này mình xăm sẽ không phải chỉ là một hình, và nói chung là nó kỳ lạ lắm. Nói chung là tí nữa khi mà mình xăm xong mình cho mọi người xem nhé. Bây giờ thì chúng mình sẽ lên đường đi ra để đến hàng xăm. Xong rồi thì chúng mình sẽ đi một cái nơi mà có rất nhiều đồ ăn, đấy là cái Food Halle, để ăn những cái đồ ăn của Amsterdam. Ok, đi thôi. Mọi người, update thì bọn mình đang ở trước cái cửa hàng tattoo, bọn mình vừa ở trong đấy xong thì bọn mình hỏi giá các thứ xong rồi đưa hình thì anh ấy bảo là anh ấy không có màu đỏ, mà mình thì cái hình xăm của mình thì có màu đỏ, thế nên là anh ấy không thể xăm được cho mình. Thế nên bây giờ bọn mình sẽ phải đi tìm một cái hàng khác mà người ta có màu đỏ để người ta xăm cho bọn mình. Ok, đi thôi. Cuối cùng thì tới hôm đấy mình vẫn không xăm được, thế nhưng mà mình đã xỏ được một cái khuyên rún mà mình cũng đã muốn xỏ từ rất là lâu. Mình tính là bây giờ mình xỏ thì đến mùa hè mình sẽ có thể khoe được khuyên rún của mình, vì lúc đấy nó cũng đã kiểu khỏi rồi ấy. Thế nên là mình quyết định làm luôn. It's gonna be super fast, okay? Okay, take a deep breath in. Perfect. We let go the clamps. Now we're gonna put the jewelry in. Just put the ball on top. Did you ever touch up on these? Never. Maybe I should. This looks really nice. After 10 years. Yeah, after 10 years it's still nice. Yes, you can stand up. So we can a little bit adjust the skin. It's really cute. And then we're gonna put a plaster on that you keep 2-3 hours, okay? Yeah. For recipes and stuff like this, it's cool. Super cute. Hello, mình đã có cái piercing ở trên rốn của mình rồi. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi ra Food Halle để ăn. Bởi vì là hôm nay thì chưa làm tattoo được, tại vì bọn mình đến muộn, khá là muộn. Xong rồi người ta bảo là bên hôm nay thì đông khách quá, thế nên là có thể là đến vào ngày mai. Thế nên là ngày mai mình sẽ qua một lần nữa để xăm. Mà cái hình xăm màu đỏ của mình ấy thì sẽ không làm được, tại vì là cấm ở trên toàn châu Âu là không được xăm màu. Tại vì là cái màu xăm nó không đạt tiêu chuẩn chất lượng. Thế nên là ở châu Âu này mình không thể xăm màu được. Mình sẽ chọn một cái hình xăm khác. Sau đó nếu mình nghĩ ra thì ngày mai chúng mình sẽ đi xăm. Kiểu ý là mình phải thật sự thích thì mình mới xăm lên người ấy. Thế nên là I'll take my time. Và maybe chúng mình ngày mai sẽ quay lại. Ok, đi ăn thôi.
Staring at stars, watching the moon, hoping one day they'll lead me to you. We are here. Every night, 'cause if I start Ở cái Food Halo bọn mình đến thì có một dãy hàng quán rất là dài với các món ăn từ Á sang Âu, nói chung là cái gì cũng có. Thế nên là chắc chắn mọi người mà đến đấy thì mọi người sẽ có thể kiếm được một món ăn nào đấy mà hợp khẩu vị của mọi người, hoặc là thử được rất nhiều món mới. most of the people are sleeping at night. Why do we only have one chance at life? I wish I could go back in time. Pictures remind me of things I forgot, but also of all of the things that I've heard. Can't get them out, they won't come apart. So I try to forget all the times that I've heard. Why do we remember beautiful lies? We end up regretting them most of our lives. Why do we only have one chance to try? I wish I could go back in time. Each time I fall asleep, I always see you there in my dreams. It's like going back in a time machine. I know when I wake up, your time with me will end. So don't let me fall asleep. I don't wanna be you there in my dreams. I know that we'll never build a time machine. It's time for me to try and wake up again. Hello mọi người, bọn mình đã đi ra khỏi Food Halo rồi. Ăn quá nhiều luôn, mình không, mặc dù có rất là nhiều món nữa nhưng mình không thể ăn nữa. Vì nếu như mà mình ăn nữa thì cái khuyên rốn mình sẽ bung ra mất. Thế nên là bây giờ chúng mình sẽ đi về khách sạn. Hẹn gặp lại nhau ở khách sạn nhé. Bye bye. I take a drink. Take a drink. Cho mỡ. Đây cái gì mà tôi có thể nói. Đồ mỡ à? Churros này. Hello mọi người, mình đã về đến nhà rồi đây. Trời ơi, hôm nay là một ngày dài với rất nhiều hoạt động. Và bây giờ mình đã quá mệt rồi, nhưng mà chúng mình vẫn còn những tiết mục mukbang cuối ngày nữa. Mình đã ăn rất nhiều kia rồi, nhưng mà tại vì đây là buổi tối cuối cùng, thế nên bọn mình đã quyết định mua một vài cái món đồ ngọt đặc trưng của Amsterdam về nhà. Những cái này người ta bán ở khắp mọi nơi trên đường luôn ấy. Thế nên là mình đã cuối cùng quyết định mua nó để ăn, mặc dù trông nó rất ngọt. Đây là một cái bánh gì đó như kiểu pancake nhưng mà nó cứng lắm. Ở dưới, xong rồi ở trên này là dâu và whipped cream. Ăn thử nhé. Chị nghĩ nên bỏ cái viền ra em ăn bên trong. Oh my gosh. Không, ở trong nó chỉ có cái viền thôi. Xong rồi ở trong của nó lại là cái gì mà nó giống condensed milk ấy mọi người ạ. Giống sữa thọ ở trong. Ngon. Ngon không? Ngon hả? Các tranh thì khác gì với cả 7up. Và nhân vật chính của buổi tối ngày hôm nay chính là Space Cake. Đây là brownie cookie với real cannabis inside. Mình sẽ ăn thử cái này xem là như thế nào. Tại vì mọi người đến Amsterdam thì ai cũng sẽ phải thử một cái sản phẩm gì đó mà có cần. Thế nên là mình đã chọn cái cookies này.
là nó có những cái đốm xanh như này. Đấy chính là cannabis. Cannabis của cái này khá là ok và nó sẽ có một chút tác dụng xíu xíu. Nên mình sẽ ăn từ từ thôi. Nếu mà có gì mình sẽ cập nhật lại cho mọi người, còn không thì là mình ngủ rồi nhá. Bye bye. Hello, good morning mọi người. Hôm nay là ngày thứ 3, ngày cuối cùng của mình ở đây rồi. Mình đang check out ra khỏi khách sạn, vali các thứ đang ở đây này. Giờ bọn mình sẽ gửi hành lý ở dưới chỗ tiếp tân. Thế xong rồi mình sẽ đi xăm. Bởi vì là như hôm qua mình đã nói, người ta hẹn bọn mình quay lại vào sáng ngày hôm nay để cho kiểu vắng hơn và có nhiều thời gian hơn để xăm cho bọn mình. Thì mình đã chọn được một hình xăm khác rồi. Người ta không xăm màu, thế nên mình đã chọn một hình xăm khác. Và chị Chuối cũng đã có hình xăm rồi. Bây giờ chúng mình sẽ đi nhá. Let's go. Hello mọi người, bọn mình đang ở trong một cái cửa hàng xăm đây rồi. Nó không phải là cửa hàng tối hôm qua, tại vì là hôm qua người ta hứa với mình là sáng nay mình quay lại nó sẽ bớt đông hơn. Thế nhưng mà sáng nay mình quay lại thì cái termin duy nhất người ta có thể đưa cho bọn mình là 4 giờ chiều. Và 5 giờ chiều thì bọn mình phải đi khỏi Amsterdam rồi. Thế nên là không thể xăm kiểu ngồi xuống xăm lúc 4 giờ được ý. Thế nên là mình đi sang một hàng khác. Thì đây chính là cái hàng mà lúc trước người ta bảo là người ta không có màu đỏ ấy. Đấy, thì mình đã quay lại đây. Và mình đã có một cái hình xăm khác không có màu. Thế nên là mình sẽ xăm ở đây. Đây, mình đang đợi cái anh tattoo artist, anh ấy đi in cái hình của mình ra. Thế xong rồi chúng mình sẽ bắt đầu xăm luôn. Sau đó sẽ đi ăn. Yeah, yeah. Everything has some fun, you did. Hey, hey. Hình mà mình chọn lần này để xăm là The Little Ambassador của Yoshimoto Nara, là một họa sĩ người Nhật. Thì mình chọn đơn giản vì là cái tạo hình của con bé này thì nó khá là giống mình. Và cái tính cách của con bé này kiểu là nó rất là quạo, thế nhưng mà nó vẫn cầm một bông hoa để đưa cho mọi người. Thế nên là mình thấy cái nét tính cách này nó khá là giống mình. Thế nên là mình thấy chúng mình hợp nhau nên mình đã xăm lên người mình. All of the niggas that thought I would stop. Yeah, yeah. I could never get my heart to a thought. 3 bitches in a bedroom, give me brain. I call them my triceratops. Yeah. Big stepper, I got range. I'm just like a triceratops. Yeah. Big shooters, they got range. My nigga, you try me. Hello, bọn mình đã xăm xong rồi. Thêm hình ảnh các thứ chi tiết về hình xăm thì chắc mọi người có thể xem ở trên Instagram của bọn mình. Mình sẽ cập nhật sau khi mình post cái video này. Và bây giờ thì chúng mình sẽ đi ăn. Đây sẽ là bữa cuối của mình ở Amsterdam. Xong rồi thì nếu như mà còn thời gian thì mình sẽ đi loanh quanh chụp ảnh. Xong rồi sẽ đi về thôi. Tại vì là mấy hôm nay kiểu bận quay nên cũng chưa chụp được nhiều ảnh quá. Thế nên là hôm nay mình sẽ dành một ngày cho bản thân. Xong rồi đến tầm 5 giờ chiều thì bọn mình sẽ lên tàu và quay trở về Darmstadt, kết thúc chuyến đi này. Ok, giờ chúng mình đi ăn trước nhé. Đi thôi. Hôm nay trời nắng cực kỳ đẹp luôn. Ước gì 2 ngày vừa rồi ở đây trời cũng nắng như này nhỉ. Trước khi rời khỏi Amsterdam thì mình đã kịp đến một cái chợ tourist rất là nổi tiếng ở đây. Ở đây thì mình gặp chị Hà, là một sinh viên người Việt đang sống tại Hà Lan, tại Amsterdam. Và chị đã dẫn mình đi quanh quanh cái chợ này. Và bọn mình đã vào một cái cửa hàng đồ cũ kiểu tự nhiên đi qua thôi ấy. Thế nhưng mà trong này có rất là nhiều đồ đẹp nhưng mà mình không có đủ thời gian để mà mình xem hết. Ngon hả? Nghĩa là sau một món đường phố thì thế này là rất là tiêu chuẩn. Bánh bao vegan mực của chị Hà.
tàu rồi đây. Trời ơi, thế là chuyến trip Amsterdam đã kết thúc rồi. Có thể là hè năm nay thì mình sẽ lại quay lại đây một lần nữa, tại vì còn rất nhiều thứ mà mình muốn làm ở đây, kiểu còn rất nhiều những cái để trải nghiệm nữa ấy. Thế nên là mình sẽ quay lại đây hè năm nay, và kiểu nếu như mà không quá bận quay video thì mình có thể trải nghiệm được nhiều hơn, mua được nhiều đồ hơn, kiểu lân la thơ thẩn đi mua nhiều thứ hơn. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đây và đã đồng hành cùng mình trong chuyến trip này, và hy vọng là mọi người đã có cảm giác vui khi xem video này, cảm giác được đi du lịch. Và chúng mình sẽ hẹn gặp lại nhau trong vlog của tuần sau nha. Bye bye. Baby girl, I got your free. Ay, I'll be waiting in LAX. I'm on the hillside. Let my heart in Burbank. Scorched wind, wish I could stay. Cup of disposable, make this shit last longer. Feels probably blurred like, oh well. I swear the colors richer on the side. On this side. Pre-roll, got my eye rolling back to a crimson, yeah. Pre-roll, got me floating. Are we open? Are we sloping? The sun's stringing out. We in Cali, soon it's in and out. I don't mind that you in town. I don't mind who looking now. I like when the sun hit my head, hit my head. Ay, I like when the sun hit my neck.